hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan động lực Keiyan BHD 282B. Máy khoan này có 3 chức năng. Và đây các bạn sẽ nhìn thấy vỏ hộp của nó bằng nhựa rất là chắc chắn, có in logo của Keiyan. Bây giờ tôi sẽ mở hộp xem bên trong có gì. Bên trong có một sách hướng dẫn sử dụng và một phiếu bảo hành 6 tháng của Keiyan và một đũa đo đầu khoan. Và thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là máy khoan Keiyan BHD 283B. Đầu khoan này là 28 ly. Có một tay cầm. Có 3 chức năng. Chức năng thứ nhất là khoan sắt, khoan gỗ. Chức năng thứ hai là khoan bê tông. Và chức năng thứ ba là đục bê tông. Có một tem chống giả. Và có logo của Keiyan in dập nổi. Và có một công tắc đảo chiều. Ở dưới thì chúng ta sẽ thấy có một logo một tem thông số của Keiyan. Dòng điện là 220V, công suất là 800W, tốc độ là 1250 vòng trên phút. Và ở dưới chúng ta sẽ thấy có một công tắc. Bên hông thì sẽ có một công tắc giữ. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Tôi vừa giới thiệu cho các bạn xong về dòng máy khoan của Keiyan. Xin chào và hẹn gặp lại.